dễ hiểu thôi. Kalista là một vị tướng xã hội có để hắn đi trong cái giải đấu với đồ màu đỏ này, thậm chí tất cả những đấu màu khác để bạn có thể thắng tốt với Kalista. Thấy không? Vị tướng theo Magic có cấm đi. Và bây giờ chỉ còn 2 lượt cuối cùng thôi. Trong khi Quốc đang nhắm khá là nhiều ở lượt chọn, có lẽ bây giờ lựa chọn được bây giờ Quốc đã cấm đi với sai. Bây giờ có một Kalista không nhớ đã list hoặc là cái list dành cho Wi-Fi để sự lựa chọn cho RNG. Nên họ sẽ thả cả hai ta các list được hợp lý. Bạn có thể thả list và giảm cái ngưỡng sức mạnh bây giờ đầu các là dùng PC cũng được. Chỉ là kiểm soát hồi đó thì RNG họ chọn Trash cho mình. Họ cảm thấy là MLG vẫn có thể là gap được, ta vẫn là một người chơi gap tiếng ở trước đây thì không chỉ phải chọn trước lương cao Trash trong mình thành tiếng là cho ngày đấu Trash nhưng bên kia hay sao nếu mà được bạn Ellis cũng có gap thì là chọn Ellis mà thôi buộc phải chọn Ellis chứ nếu không chơi cùng người chơi hết thì Ellis là còn chung với nhau chỉ khỏe và Ellis được chọn dành cho Magic và để xem lựa chọn tiếp theo của họ hay không vừa trên trước được vừa trên thôi bây giờ chọn ra là một cái phải vừa trên vừa trước đi được phải được đó đầu rồi lại quay sang team đang cùng hiện tại mình có thể có thể có thể chọn sao đúng không và đó là chọn cái hai cho mình có chung câu hỏi hai team thì cũng nên nhớ là vẫn còn thâm kém khá là nhiều liệu sẽ là kết hợp lần nữa ý kiến đó là bác quá với team với bàn cầu là cái list của mình với cái nghĩ như thế nhưng tất cả những đội này đang chơi khó đi lại với nhau và chọn chung một cái chỉ còn cái đôi dưới đây bây giờ mình chọn task đi chung với lại đấy cũng hơn hiểu là cái có chọn tăng cho tôi nghĩ là mình hơn khá là nhiều mà liệu tốt hơn thì cũng lại hơn nhìn cho tiếng bây giờ này mình tôi có được cái phát ngôn của mình mà trong hiện tại đang có được lựa chọn tiếp theo và quay đầu đi đường của họ chưa có bắt buộc phải lựa chọn đi xin mà không thì cũng tới như vậy này chúng tôi chọn đi xin vì rất sai đã bị cấm hay list bị chọn nét đã bị cấm luôn như là ba sự lựa chọn nó mất đi thì phải được như vậy cam thớt đây được để cam thớt đây được để nhưng có khi được chọn điều rất là dễ hiểu đến từ phim Mai Chi mà còn trước tiên thì điều này tạo lựa chọn nó có luôn cái đường giữa luôn mà bây giờ cứ chọn kia cùng đường giữa là lựa chọn gần như số 1 chẳng thì phải lo đâu bị tướng nào cả chứ không phải cấm cấm hai bị tướng đầu bây giờ có khi cùng đường giữa có thể cấm tham gia mà cấm cả có mặt các sinh rồi xe hôn nổi tiếng của Castin rất là nhiều xe hôn nổi tiếng Castin và to của ta thì họ chẳng chọn đi Castin trước khi là họ cấm cái coi không thay vào đó thì là họ cấm đi Aria hợp lý hơn thì tướng khả năng bị sập đường nghe ngửa so với có khi khả đảo đường của 6 điểm không xíu cấm đi Tanken để ngăn cái cách mà dễ nhất có thể và As nữa thì còn lúc trong trung thì lựa chọn luồng cho nó sẽ mở ra khá là nhiều thì spot của họ sẽ lựa chọn đầu tiên ở lựa chọn thứ hai và cũng được cấm luôn như vậy thì spot lấy tầm nếu chọn xác định chọn lấy tầm trước vừa trên để có thể chọn cái chỗ cuối cùng có thể chọn là cái tăng dành cho Dreamer cũng được cái thứ đó không có gì cái thứ đó nó được cái đến cái thứ đó là sao bạn mình phải như này chỉ khó thôi Nautilus hỗ trợ chăng Nautilus hỗ trợ chăng có thể nha vì bạn dính luôn cú kéo được đấy vẫn có khả năng cú kéo ngược lại được Nautilus lượng sát thương vì họ đang mang lại hiệu cú kéo khá là nhiều cái đó của người chơi rất là khó bao nhiêu cái lẽ đi đó của người tiết kiệm của người chơi không thể thắng lớn được nếu đó của người sát thương người chơi sẽ lòng thì khác người chơi không bị cấm nha người chơi không bị cấm nhiều bị tướng nào cái này Fiora vẫn còn tắt Fiora vẫn còn Zac vẫn còn Camille vẫn còn Lumo vẫn còn Breton vẫn còn Giao thậm chí là bạn muốn chọn là một được mà chọn nó rất nhiều ba diện như vậy khả năng khác nhau hỗ trợ họ muốn thiên về lựa chọn hỗ trợ chống chịu của bạn lại khống chế thay vì cái răng bạn một cú kéo khá là nhiều về chụp cuối là cú kéo đó là Breton thực ra sẽ là kèo mà thua dành cho phiếu RNG để xem Dreamer có chọn dùng Tracy Breton hay không họ vẫn ưu tiên cái lựa chọn là theo lối hợp chụp cuối với nhau đúng rồi với RNG thì họ ưu tiên chụp cuối với nhau rất mạnh luôn chụp cuối này bị chữ lựa chọn làm đại quan tiện và kết hợp với DC và Breton cái này là sự chọn quá rồi như nói có rất hỗ trợ rồi Fiora được chơi một kèo mà rất nặng về giai đoạn về sau đến từ Fiora khá lẻ của mình không ngày Fiora thì thắng nhiều thôi rất là dễ thắng lẻ ra đầu là thắng ngay từ đầu là dễ rồi còn các bạn xử lý khi mà đối diện với cả rừng MLC như thế nào thì chưa biết được nên một đội rất là mạnh từ rồi đó họ mạnh tương đầu cuối trận đấu luôn họ không từng mạnh ở vùng dưới còn bên tiền đầu thì họ dựa vào chiến đấu còn bên trên kết hợp với đường giữa của họ chứ bên kia thì Fiora chỉ làm nhiều những điều lẻ là tốt thôi chứ nha vào quay ra không rất là nhiều được bằng cái trừ khi bạn lòi phía sau bạn đã quá mạnh rồi ví dụ như bạn thắng vào một chuyện của em thì mình sẽ tốt thì như đó mới lợi thôi chứ không thì ra đấy là cực kỳ tốt đến được bên phía ba gì chúng tôi không có phải chọn bởi vì là nó muốn nói tí được một tiếng nó chỉ tốt hơn một tiếng nó cố định là khá là tốt nếu như bạn cần có bị đúng ra thì cái sơ hở đến từ bên phía của RNG nó sẽ khá là lớn ví dụ như bây giờ bạn đổ đang trong cái tình huống đó kiểm soát bằng những cuộc không tốt thì với một có khả năng cố định mục tiêu này rất là tận dụng cơ hội đó hơi gõ đó luôn có thể làm được đó cũng có thể làm được tôi muốn là đây là cho mình đội tuyển LMS họ chọn trong đội hình mà tôi nghĩ cái vị trí mà vị trí thực sự nó hơi thiếu cái độ vị trí lắm nếu như họ chọn Kama thì bởi vì cái đội họ sẽ là luôn là một bốn và bốn người sẽ đi chung với nhau thì nếu như họ Kama sẽ giúp cho bốn người còn lại chạy nhanh hơn đưa về được đúng không đưa về được nhưng mà họ lại cần là khả năng
chống chịu. Nếu như Kama là cái chống chịu, mà có Kama thì có hai xạ thủ, một cung trợ và một pháp sư đi rừng thì rất là khó mang chống chịu. Có biết mình đó chỉ một kiểu của lưu về được. Nhiều khi có hai những bọn dùng những món này của mình được đâu nè. Bây giờ kèo này quen lắm, nói tới cái Director làm lần rồi để xem Freezy có phát hiện đâu hay không. Này thấy rồi bạn ơi, bật quy né quy hay quán tử tôi nên là như vậy. Vì nếu như dính của quán tử, Lee Sin bay vào đá thấp máu, nhiều khi là có khả năng bị hại ngục chứ chẳng chơi. Cho nên là cứ chạy an toàn đi, rồi cái này cắm mắt cả ngược lại, kiểm soát tình hình của đối phương. Đó là pha xử lý thật tốt đến từ phía Freezy. Đúng rồi, đây là trận đấu mà Royal đều có khẩu vụ thắng. Còn em vậy họ chưa thắng được đâu thôi, họ sẽ đem về chiến thắng dành cho khu vực của mình và sát xương vào cái trận chung kết chung với khu vực LCK. Và em vậy từ trên Freezy ta không muốn mắc bất kỳ sai lầm nào cả. Bốn pha tốt biến nó sẽ gặp vừa bất lợi bạn em đầu, nhưng nếu như ta tính tốt cái quy của mình đứng dưới trụ và farm thì tôi nghĩ là ta không chịu áp lực lắm. Tôi nói em ban đầu thì với Fiora thì nếu như bạn chơi an toàn thì cái quy là cái rất dễ cho bạn không thường thì Lee Sin cái ra bằng cũng có phản đòn để tới tình huống tung. Đó là mọi thứ cũng có thể trong kiểm soát của Freezy nhớ là chơi an toàn tí. Và với Fiora quan tưởng cũng là Freezer đấy là hỗ trợ và hay là pilot cho hai vị trí khu vực vẫn còn sẽ có nhiều vấn đề lắm cho anh ta. Còn Thái Lan thì ta khởi đầu xong đó là bảy cái biến dị để di chuyển qua anh con bùi đỏ bắt cắm có cho nên các thành viên của RNG họ biết cái những cung nháy nào quan trọng là khu vực chỗ attack rất chủ động nha. Tụi em phương vừa sẽ chiêu bật e lên ảnh hưởng đối phương luôn, chắc thắng và chắc luôn. Riêng ở hiện tại ta đang có một cái số 3 của một tí so với lại Leslie. Nếu việc có chiêu ra hiện tại thì giai đầu mặc dù đúng là với việc bạn sử dụng cái mình cộng dồn thì cái khả năng bạn đánh nhau với lại Fiora rất cụ thể. Nhưng mà cái này sau khi hai đội đường thì Fiora này sẽ hỗ trợ khá nhiều cho Fiora và Freezy sẽ lại thực hiện cái đó nên khi mình bằng cách tụ được đâu cái này trên sau khả năng Freezy sẽ tăng tiến khá nhiều. Đúng không? Đúng, rất hiểu ý tưởng của đó là pha một thứ e đến từ Wi-Fi là không biết được rằng là tay đang đi ra vòng sau lưng rồi nha. Đây là Alice kết hợp với lại cả sau lưng rồi kéo đường tóc biến cái nhận được hỗ trợ cũng được thôi. Chuyện quan trọng là dịch chuyển của anh chị đang đứng sau lưng hãy thử thành công chúng của xạ thủ dùng tay chân vào chúng ta đang cố gắng rồi nhưng không được đấy đã bị hạ gục chiến không đầu combo rất tốt của Bentley hết không được Tyson LC bóc biến lên hạ gục Tyson và Ringo là bị đi trước của xong ở tình huống cho nên người giữ đấy là thảm họa thật sự dành cho Magi và khởi đầu của nó là không thể nào tuyệt vời hơn dành cho RNG, đặc biệt là Webpo tình huống xử lý đặc biệt Min là một người chủ chốt vừa rồi. Anh ta biết là mình đã có biến ngược về và khi đó là ta có một chiến có biến ngược về chặn của cái nhận là một, chặn của là hai, chặn của nước liêu cái vẽ là ba. Đấy là hỗ trợ cho bạn dùng thương vào những cái lớp giáp tạo ra hỗ trợ rất nhiều mà không cái nét vẽ là trúng vào Wi-Fi phía sau nha, chắc được chia đều ra cái lớp giáp tạo ra để tự ý theo dấu tiếp cho mình và không có bị gì đâu thì đó thì em đã chia tới rồi. Let me dịch chuyển xuống chỉ là dịch chuyển với chỉ là một, thêm cả đó được dành cho Wi-Fi là hai. Let me chỉ một dịch chuyển thôi không tốt let me chuyển thôi. Nó sẽ nói cái pha di chuyển trước đó dự lượng rất nhiều không vì bên phía em 17 đầu tiên là tay đang lấy kinh nghiệm trước là ăn cái con cua mà tăng em tức tốc độ 3 là cái việc đầu tiên. Cái việc thứ hai là ta lắc qua cái chiêu thức đó là phương tiện đến từ Wi-Fi với thương bắt phải lắc cái bắn vào mùa xanh phát hiện là mùa xanh đúng hơn ra và em biết là lấy là đâu nhưng mà rồi nó lắc được luôn cả cái chiêu tiện của Wi-Fi. Mình rất tiếc là cái khả năng xử lý quá tốt của mình đã làm mọi chuyện đổ vỡ. Nó to chỉ chắc mặt cái to đó là pha ăn gì tay to đó vậy thì em kỹ năng họ xử lý trên hoàn toàn khi mà Wi-Fi của mình đi thiên hướng về Wi-Fi tốc biến về mình tiếp tục biến về thì chặn hết tất cả mọi sát thương và bên cái lớp giáp tạo ra thì đó là anh ta vượt qua hoàn toàn. Bây giờ thì đường trên đúng là em thua về lính nhưng mà lính em đẩy vào thì hết là đoạn này thật ra không thua quá nhiều từ Let Me chứ anh ta vẫn chấp nhận chờ thua nhưng tổng chung về của anh ta sẽ là khá tốt. Nhìn áp bây giờ rất là khỏe nha, còn Let Me đang giữ lính không giữ được đâu bạn ơi khi mà Freezy đang muốn đẩy vào đầu rất khó dành cho Let Me là một gì đó bảo vệ dùng cái lính này con nghe một tí cũng trụ giữa tình huống trao đổi chính thức đi về vô những nhà best quan trọng là cả hai đội đang ở mức là trao đổi kiến thức rồi sau đó là được xong sau khi cái tình huống giao người được giữ xong em LC còn có được hai người cực kỳ tốt lại cho mình anh ta có thể nhận thấy là đội người đang đẩy cao khá là nhiều là Freezy và Let Me vẫn còn cái khả năng hấp tung và nếu như em được có đi Freezy thì cái lần thứ hai LC lên có thể đầu tiên mắt đã có Freezy thì dịch chuyển luôn, ta định đi bộ lên dịch chuyển chắc chắn về lính tới nơi rồi, đi bộ lên mất được lính này là cân bằng về lính là không có lợi thế, cho nên dịch chuyển để có thể được theo lính nó tiếp tục nếu có di chuyển nó không đưa về thì bạn lại có lợi sẽ thêm một đợt lính nữa nha, là sẽ được hai đợt lính vừa rồi và Let Me cấp độ 5 đang muốn ra khu vực vỗ hay sao, anh ta đang muốn cắm mắt vào bờ tường này, mắt cắm vừa rồi thực ra như nó không có nhiều ý nghĩa lắm, còn cái này thì tay ra ta đi bắt được anh không thể tấn công được mình cả, cái lối lên trang bị của anh ta là giao thẳng mắt nó thể hiện ý đồ rõ ràng, ta sẽ bảo vệ những người đồng đội của mình bằng những con mắt cắm. Còn nếu như muốn tấn công thì ta lên cho mình đó là cái gì về cái gì phải làm từ trước và liên tục tấn công để thu hồi con thể như LC. Đây là một bộ lượng trang bị rất đột biến của Lee Sin nha. Ở phút thứ 6 mà ta cần hoàn thành xong cả cái trang bị mình chiến binh ghi nhận đúng trong video đó được sát thương được gia tăng lên thế này thì bây giờ khả năng cái sức ép vào bên phía của Taizan là có cấp độ 5 trước cấp độ 4 của Taizan mà thôi. Liên quan em muốn được đi lòng ở phía sau lưng. Cấp độ 5 chúng ta vừa có Taizan và cấp độ 6 chưa có mắt được cắm phát hiện thành công được CHIểng N phát hiện đi cả đó là em LC rồi. Cái phải đánh trước được đó phải 6 lên cấp độ 6. Còn nếu một cấp độ trên lệch giữa hai người rồi thì sẽ là lợi thế khổng lồ dành cho LC khá nhiều. Ta đang chủ hạng dưới hạng đồ vô cùng tốt và khiến cho Min cùng với Wi-Fi vô cùng có lợi thế về việc đẩy đường nữa. Còn ở đường giữa sẽ không làm kiểu này khá là an toàn nhá, nó mang bằng số phía bên kia. Chúng ta lấy đang thua này chúng ta làm không dự tính hết rồi, không phải chứ ta được phát thua nó giải chuyển đường dưới chỗ có hai điểm cục thì ta phải dùng nhiều phát thua. Cái tình huống này chúng ta có được đó. Nhưng mà thua cái phải lên đang bị phải đã thì ai đúng
đúng là vào luôn. Qua bắt người phải luôn từ tay ra. Người 3-4 người hỗ trợ đây. Và LCK hơi khó thở trong này. Lên đồng này không được, mà ngược lại ngoài được hơi physics. Lên đây dịch chuyển, ta combo, kéo được lên mình trong đường 3 nhưng may mắn vẫn có là mọi cú hỗ trợ cho ta trong đường rồi. Vẫn còn CO đâu tình huống của đứa mà có cầu như đó là qua mẹ LCK. Ta quá tham con bùa đỏ những người của đó hơn mình đang nghĩ rằng mình mới được phạt cướp được bùa đỏ với chiều cuối đủ sức gây sát thương của người Taizan, nhưng đánh đâu lên là một rớt xuống cái nhận lực thứ 12 khi các Taizan bùa đỏ ta hồi lượng máu là 3 thêm RNG có mặt dùng tương tại chiều cuối chắc chắn sẽ không đối phương càng sớm càng tốt với việc kích hoạt được điểm yếu và mới cũng rất là cẩn thận ta tốc biến lướt lên bồi máu cho đồng đội nhưng mà ta dưới rơi xuống trở lại không có việc gì mà phải lo ngày nào cái gì hơi thở trong phần rồi vào và đánh mất lợi thế vậy thì ban đầu của mình bây giờ Elizabeth có lượng trang bị áo dày có luôn sức mạnh tiếp tục rồi thì nó sẽ không tương tự lắm so với em gì nữa. Cái kèo đường này nó càng trở nên đột biến khi cái lượng tiền dành cho Taizan thì ta không có gì bất ngờ Taizan thì nó thấy một lượng sát thương nhỏ nhỏ nhưng nó dành cho RNG nó có vậy đi ra nó có lương cho bùa đỏ lên người thì kèo này Let Me đang gặp rất nhiều trở ngại chúng ta mất di chuyển luôn nhưng mà di chuyển của ta lại tiếp tục lần nữa bây giờ thì ta lại gặp thấy khó khi kịp có được khởi đầu với lại RNG rồi RNG đang hơn luôn hơn và Let Me chỉ đi ra ngoài gặp Mira hơn phải cái rìu tiêm á đâm bùa đỏ nữa chẳng cách nào mà tôi không có lính lên cái này nó đang khá là nhiều cho Magic khi mà khu vực đường chơi hiện tại khá đẩy RNG là không còn nó tới rồi Let Me chắc chắn sẽ đi theo người của mình thì đấy là khoảng thời gian mà tôi nghĩ là nên chủ động ở trong những tình huống cố gắng chiếm lấy những mục tiêu 1 rồi những mục tiêu 2 là chiếm lấy khu vực đường nhưng mà có thể có mắt để kiểm soát được thì khi đó Let Me có lại xuống bao giờ ta chưa biết chủ động tấn công như vậy và như là Magic cũng không biết gì để làm việc dù là họ có mắt nhưng mà chỉ có mắt thôi em nó vậy ra em mắt đúng thấy thấy rồi nhưng mà không bao giờ không chịu được ra hai người đường dưới rồi để ở đường trên rồi cũng là sẽ vừa thôi cái là nói cái tụ lên ban đầu cái trong cái tụ này khi mà Let Me ta thăng người hai người còn lại cái mắt riêng mình có không này cái cái rồi cái từ cái người có nghĩa là hai người mới chủ đến đầu thấy được tự nhiên họ 3 người đại băng tiễn có đóng hộp có án tịnh hai thoại nhờ tôi được có sẽ nãy giờ tôi tụ đã có rồi có đồng lửa và lửa chất lượng của họ và cái trụ thứ nhất người dưới đã có trụ một ban đấu được dành cho RNG nó sẽ chỉ gỡ gạt mà thôi và giúp cho RNG sẽ có một lợi thế khổng lồ trước Let Me nhưng không còn lại nữa hình thì RNG đang nhỉnh hơn rất nhiều so với lại Magic nó chia làm không được tốt lắm trong cái con này cái dưới tại sao di chuyển xuống dưới cũng nhanh so với lại cái bộ nhân viên nó di chuyển lên bản trên bản đầu thì đến khi học tình huống một lẹ luôn thì mình cần phải làm gì nghe cái người lại còn mất đi một độ so với đối phương nữa là bên dưới của quay lúc này của mình mạnh hơn họ di chuyển ở bên trên họ có khả năng lấy chiến thắng hơn luôn Thái Lan muốn cố gắng lấy lại những mất bằng cách ăn cái nước này để có kịp hay không hay là 2.800 máu nó mất mình nữa có kịp bây giờ là kịp cũng từ mà gì phải dùng cái này được và được cái này ra thế là phải đổi thật ra tính chung thì họ không thu quá nhiều thu nhưng vì phần thu được hai điểm đầu tiên của đấu nên đến giờ khoảng cách nó đã khá khu vực dưới rồi khoảng cách của khu vực chỉ tính là khoảng cách 30 giữa wifi và đi thì hiện tại là đang gặp rất là nhiều khó khăn đến từ riêng của Magic Sport đã có được cái dạng kênh Đức có lẽ như trên sẽ là nơi mà cái dạng kênh Đức khá là nhiều vì có đổi đường đã có và Magic Sport đang còn chuyển về học đến đây lại cũng như là mình trong cái đường chơi này thì nó có là chắc chắn là hiện rồi có lẽ như những kiểm soát được cái quan trọng với còn phải có thêm người phòng ngự khu vực trên chứ không hai người nào được bây giờ ép được những khu vực trên sẽ khó khăn tiếp nhưng Alice đang ở rất gần khu vực trên đây nếu nó để vào không có người phòng ngự nó lớn cùng với lại riêng chẳng lấy cái gì ra phòng ngự được chẳng có thứ gì có người lên nữa tay ra lên rồi nhưng mà quan trọng là có thêm Vina tay lên hơn nữa mà tôi cũng thấy thêm qua bác xem lên này đủ cái gì được tạo vừa đủ để có nó có chuyển hơi chậm đến từ mà khi họ thấy đó phương pháp của vườn trên này gì còn cái wifi đó còn cái mình thì bạn cần phải có tức thì ra khu vườn trên chứ không thì nó tự nhiên khai vậy mà những đỏ không người khác tầm nhìn đến từ con mắt được cắm của tay ra thấy không này chưa biết rất tốt mà có bùa đỏ quay trở về với con mắt của mình và chiếm lợi thế từ thì họ vẫn đang kiểm soát được những con mắt của Magic ở đâu họ nhớ từng con mắt một họ kiểm soát từng khá là tốt từ cái gì không đi rồi để không và khi nó sẽ đó đã câu được liên quan đến mà chắc chắn là phải nằm xuống mạng để chụp cho mình đây là tôi cảm thấy cái không tốc biến rồi từng tốc biến tình huống bất ngờ tự nhiên ta thấy cái bản tiện lao người nó khá là chậm đúng không nó có tốc biến đi nó không tốc biến đi đâu cả nó yên một chỗ luôn bây giờ khu vực dưới thì đang có một cầu quay giữa Let Me và Tracy cái là tức người nhưng mà Tracy còn tay con chạy ta chạy không nổi rồi này dành ra Tracy 4-1 dành cho thì Let Me không dám vào bây giờ nó biết không vào thì Tracy sẽ bật ngay chứ 4 đầu nó chém thì yếu hồi lại lượng máu lớn những cái thương này không được cho nên ta đợi cho nếu gì ép đủ góc vào trước và mắt xuống đối với khá là bạn từ Angie họ có điểm hai gục nó không có gì cả chứ khi nó tốt thì nó có tiếng trước khi là kiểu như Tracy ta phải canh được cái việc mà dùng phản đầu né đá em gì phải khỏi phản đầu để một viên của thương lại thì được chứ tình huống phản đầu là tình huống phải chạm có nhiều ý nghĩa lắm chứ chỉ có bớt cái sự sát thương nó phương nào mình thôi thì sức ép ở đường dưới thôi đã Let Me ta kiểm soát được ta hiện tại chỉ thua về lực thôi chứ ta không thể làm phần nào cả không có được dành cho Tracy thì không có người mạnh cho ta còn với MSC thì ta đang gây rất nhiều sức ép ở đội của Magic như giữa thì Apex không có thông tiến bây giờ quay còn thì cứ sắp sửa hồi lại còn sự chế lệch giữa hai đội của các bạn nó nhiều quá lớn giữa hai xã thủ thì hơi lớn hơn những thằng có điểm hỗ trợ và đường một được dành cho cái gì đặc biệt là quay con của khu vực dưới cho nên bây giờ cũng chưa không cái dạng ra và có lẽ
đường trên này sẽ là nơi sẽ dạy nước cùng sao cuối cùng chúng ta đưa lên sẽ có cái dạng nước một pha hút có thể sẽ thường khi mà có người lên đây với chế độ đặc chiêu núi tìm ra đó còn chúng sẽ có bay vào luôn chắc còn Minh kéo được xe hù còn Trung sẽ có thể tham gia vào tranh Dreamer một mình ta không thể kéo chịu được sát thương lớn như thế này sẽ hù hà được Dreamer Tarzan và đi này cố gắng chạy em mới xin được hỗ trợ nổi được để chạy nhanh hơn combo tuyệt vời và đi cũng sẽ đi theo đến đi hàng được đi Tarzan bắt buộc không có tuyệt vời cố tự chính xác từ ép bắt buộc không đi đến Tarzan và đường đi đẩy nhưng mà đẩy của anh ta là không đủ trong thời gian nội của anh ta nằm xuống đó là hai người mất tốc biến một người từ giữa thì attack thậm chí anh ta có thể có một trụ là tiện của wifi thôi một thằng tiện của wifi gây sức ép ở khu vực trên chặn đường về của đối phương như vậy là thành công nhưng mà đã cái trụ để được con sứ giả bạo đi trên này rất lạ nha cái trụ thứ hai của trên vẫn có dành cho Mai Chi nghĩa là lượng sát thương trụ lính vẫn đủ sức bạo và đủ cái dạng sức bạo của trên như vậy là cái trụ đó phò đó còn được cái trụ cứu cỡ gẹp lượng tiền khá dành cho Mai Chi mặc dù dẫn trước 6-1 nhưng Fiora của họ đang có một tăng tới sức mạnh và nói rằng đang được dừng người đang chọn một mối nguy hiểm tìm tay dành cho Lionel ở về khoảng cuối trận đấu nhưng ở khoảng thời gian giữa trận đấu này đây là lúc mà chưa có được một sức mạnh này ta sức mạnh luôn giờ đó cũng không lưu lần rồi chỉ cả Roy cũng như vậy nhưng mà bắn cứu người ta từ nãy tới giờ nữa rất là tốt một pha bắn trúng đối phương một pha ép bắt pha người đối phương để cho mình lao vào có cứu được hai tốt để những bạn nữa ổn rồi Lionel vẫn bởi vì họ có thêm con đồng lửa hai đồng lửa cũng từ người ta quay đấu của sức mạnh phá ra khủng khiếp và cái thứ ba bây giờ rất là khó là nó đúng là ở phía Mai Chi họ có sức mạnh gia tăng đến từ Crazy và Fiora nhưng vấn đề quan trọng là ở 4 người còn lại cái phòng ngự được 5 người hay không số người là không thì phiên cho khang lao vào Brest lao vào Saman lao vào Lee Sin lao vào phía ngoài sát thương với hai đồng lửa nữa và những đứa của họ ở 4 đường còn lại đều mạnh hơn rất nhiều Lee Sin đang cực kỳ khỏe hơn so với lại ở khu đường giữa thì không các bạn sát thương có siêu hùng rồi ta có vòng 5 rồi ta có luôn cả mạnh nhỏ lên với thương lên thì các bạn nghĩ sau được còn Wi-Fi thì ta phải đợi một chiếc qua bạn không thể bị lớn của mình nó làm ra một không khí là nguyên nhân hay là căn bản hơn sẽ là cùng năng kết hợp với nguyên bắt đầu thì sau cái pha chủ động ở cùng Magic Sport của họ bây giờ trả giá khá là nhiều thứ đầu tiên là nó là 6 mạng bây giờ là 2 con đồng lửa nữa mặc dù đã có được 3 trụ họ thấy là tiền không nghiêng về ý họ nhiều cho lắm và đặc biệt cũng điểm mình phải phải để ý đây đó là Redmi của Ender ta cũng thấy họ được là mình với lại Fiora không hề một khoảng cách nào cả vẫn đang đúng cho mấy người một là đi vào này nó không có đây lắc một tí cái này thì nói gì từ một chiếc bàn tấn công nhưng mà hơi thiếu một tí chính xác và đó được vào trong vùng của họ để cho đường trên chống chạy thì CHIòng có thể lấy cái đường trên đối tượng dễ hơn và đó tính là cũng có thể lấy cái đường này như vậy là cần thêm một cái đầu đánh thường nữa và cũng những quân đội quay ngược trời của CHIòng mà nó quay ngược trời này là anh thêm cái đường phát nữa ở bên dưới nếu như ngay cái áp lực khá là lớn đến từ Fizi sau này rất là lớn cái này một cái kia như là một người đen thì không có khả năng phản ứng ngược trở lại nhưng đầu đã tới đó là Fizi nằm trong tay của MLC Redmi cũng đang khá là đó tay xưa nha có tay xưa nữa chúng nó không đá luôn vì đó lập tức một cái video MLC khá nhiều đúng nổ trước và họ cái đợi MLC có bài của tay xưa còn Fizi một mình kẹt với 4 người thì ta không nào sống được ta thấy thành công cố gắng phản động nhưng đây sẽ là mạnh của nó nếu qua và sát thương quá nhiều của em thì ta có kháng phép nó là lượng thương hiện tại thì ta đang khá là yếu ta lên gì pháp sư mà ta không nhiều sức mạnh lắm mà nào được đó thôi từ đó là thêm cái nghĩa là vọng và khi đó cái sát thương của MLC khá là chất lượng đã chịu vui kết hợp với cái sát thương mà em chứ đi thành công được nó rất là nhanh attack rồi thì giữ thành công không được thôi bây giờ thì đường dưới rất nhiều tình huống mà khi ta bị truy đuổi người ta kéo thêm luôn cả đó là tại sao như vậy là cả 5 người của Mikey đều yếu đến thời điểm này họ đều yếu rồi bây giờ chỉ là có được người đen rồi thì thấy không sợ được đi quá nhiều nữa đâu họ chọn cái đường dưới cái như mình vẫn nghĩ cái lựa chọn multi lớp là đi kết hợp nhau nếu như là multi lớp thì cần phải chọn một đường khác như là nước tăng luôn đường hoặc nước tăng luôn cũng được để có một cái đường chủ động hơn chứ đây là cái đường phòng ngự quá yếu anh những không có quay rớt gì đấy thì cái đường này nó không phát hơn còn lối đánh rất tường túng của bên dưới của Magic để khiến cho kéo nguyên cái đội mình còn thi đấu rất là tệ khoảng cách chỉ là con số gần 3.000 tiền nhưng cái sức ép dành cho Magic nó lớn hơn ta thấy vì 2 con nữa W vào tay lên kịp đây muốn bắt đánh nữa có tay ra vẫn kịp nhảy lên nhưng bây giờ nhảy vào ai đây nhảy có hồi máu và đó là bắt buộc đến RNG đâu có bị hai có mấy bữa tốc biến có hồi máu tốc biến lên thành hổ lại đánh thừa đời để kéo lại lên phải nằm nên không thấy bị nằm chưa là hỗ trợ quá khó đây là 3.000 tiền nhưng cái sự chênh lệch là hai con đồng lửa sát thương được gia tăng và hãy nhớ như thua Arena phiên kia không kháng phép UW xoáy chính xác thành công phải thường nhảy được cái đu nhưng đường giữa thì tới không bằng hai con ngựa đây không ai con ngựa cả cái đỏ của Wi-Fi thì phải tấn công vào trụ có thể và hai đi trụ thứ hai của họ không cái chính xác sát thương cực kỳ nhiều người của Wi-Fi qua ta trả giá bằng một tình huống hơi lỗi tí không phải lỗi một thứ gì lỗi luôn tôi nghĩ rằng xã hội nó phải đứng trước mặt một con lớp để kéo cái đơn giản như vậy và cái cú đầu này của Minh Vương Lan nó cũng thẳng hàng nữa là thẳng hàng luôn nó ấn vừa một cái là tôi dính thêm cái chiêu làm cái để liêu đi nữa tự nhiên đó không phải kéo cả má tóc biến thì né cứ kéo rồi kéo được như là động giá rồi xoáy rồi vừa xoáy đường lên đi cao đường lên xong một cái có xoáy luôn quá nhiều sát thương từ siêu cấp độ 13 và nó có 2 lần xoáy một lần ép cho nên nó biến ép lại họ mẫu một lần rồi thì Dreamer nằm túi rồi có một cái gì nhưng mà thôi không là quan trọng là cái gì thứ nhất thường để bị tấn công và không có Dreamer không nên kéo lên sẽ gây được tiếng và 3 trụ cân bằng bây giờ lượng tiền là số 4.000 rồi đặc biệt khá là lớn ở cái 22 này 92 và RNG này khiến cho chính xác là họ ép nghẹt Magic Sport từ từ cho nó này
rồi đó 2 đồng rồi và cũng là cái này mình trước nó sẽ giúp khá nhiều cho RNG khi mà họ có một bạn đặc biệt khai bảo là một arena nào họ cũng cực kỳ nhiều. Bạn chủ động không phải gương mặt là bạn có thể ép đối phương vào trong tất cả đều được. Khi mà arena hiện tại nếu như có thằng có nó chọn là không kiếm để cho nó bị thương rồi, bởi vì vừa đang gây sắp ra mục tiêu nó không ra một bên thì phải là thương của rồi tôi đây là đưa sức bên cạnh đó là bạn không phải tổng phải có được tiêu mắt bây giờ đồng trên chúng ta nó rất tốt nhiệm vụ của mình nó di chuyển cực kỳ hiệu quả cho bạn ô lại nó cũng tất biến thẳng hàng nữa. đối tượng cái tụi nó không đủ tầm vì nó phương bật đường chỉ qua vô mua nhưng rồi ta hơi chừng chịu người ta không thấy động xung quanh nhưng mà ta quyết đoán tao biến là kéo là thể được nhưng mà tao chưa tới đủ tầm người ta có thể biến kéo tao tung rồi bèn cơ bản họ tạo mất được đẩy luôn sở thủ phía kia và lấy cái đủ hai đường giữa cái những bạn cái được hơi bị ai phòng ngự đây thì rồi kéo hơi cả một xíu thôi sân khấu này là sân khấu dựng lên là sân khấu kịch dụng thôi chứ chẳng có sân khấu tử thần dành cho cái gì cả. Người mới rồi bây giờ đây được lượng 2 đối phương nhưng đường giữa nhau rất to nha. Vì mà một mình đánh 3 người như đây là hỗ trợ Apex và ta đánh người quan điểm lít trong này lúc và Freeman mới là người trả giá dịch chuyển làm sao đến đi qua gì. Freezy một mình đánh 3 trong khi cấm chịu ta không có phải đâu nhưng nguyên khẩu đầu đụng nó sống sót và người chơi đường giữa cũng đi theo luôn. Đó chính là Freezy đã đi trước đó rồi. Thế ra ta lui về được nhưng đường giữa thì đang đẩy vào siêu tôi thiếu được kêu đâu rất dễ dàng nó đẩy đường giữa luôn từ đó nó thắng ra nó 3 người là được rồi thì ta cứ có nội tại kích hoạt đến từ gì mà đéo thì thôi được máu bên thì mỗi pha không sót với việc lượng máu của ta vừa đủ còn cái này thì là Trung danh đánh vào tôi liên tục vào đủ thứ 3 cái đường giữa đã xong rồi đến khi chưa xong thì Oriana không thời gian ăn đó cái này thì đi sức ăn để từ bằng thì qua thì ở đó có từ đó có và sắp sửa tôi bắt đầu ăn gì này lá của mặt hàng lá quá đẹp xếp hàng giao cờ và cái này thì bên phía của siêu không có mục tiêu cực kỳ dễ luôn canh rất liêu thôi nhìn ra được đến được cái này này thì sát thương đánh vào mình chứ không đủ có điều kiện là đánh vào có người che vào nó lại mà cái gì cái này thì mình là chưa kịp phải thì anh ta không tiếp cận của ta ra bây giờ đang đường giữa khởi đầu của nội luôn trên cả tuyệt vời từ MLXG thế bây giờ là quá nhiều rồi khoảng 7.700 tiền so với bên kia chất tướng bên kia còn yếu hơn họ nữa chứ và cái món đồ thứ hai chưa xong nữa là phải lên một món đồ cũ là kiếm năng cơ khiến cho cái khoảng chờ nghĩ lên cái kia cực kỳ lâu quá như thế này thì bây giờ tới 26 chỉ có vô cực nữa thì nói chung là rất là khó ta ra thì nó hạ sát thương với bên kia thì siêu hô nó sát thương ta không thiếu thế nào cả và em nói gì cũng lên luôn cái là thằng hiệp sĩ rất là chịu khó lên đầu chúng chịu nha đầu cái nào hỗ trợ khá là nhiều và bây giờ thì đi dưới đừng nhiều cái thua đó qua đâu nha không thắng được đâu luôn chỉ cần mất người thấy AS và đi không thể nào được điều gì của nó 3-2 rồi bây giờ nó là 900 tiền rồi thì muốn gỡ được ống 26 bây giờ muốn gỡ không thể nào được dành cho Martin Sport rồi họ không phải là khi mà sự kiên cường bây giờ không còn sẽ làm điều gì xảy ra đặc biệt là đi từ ném trận như Quốc như phải trong tổ chức cho đăng mà đã kéo một người nó sau đó không phải không phải là AQ mà vấn đề là AG không phải là EDG vấn đề ngược lại vì trên nên là cho dù là AQ đặt vào tình huống này họ cũng chẳng làm được gì cả nếu các đánh đến từ AG mọi thứ đều rất sẽ rất chắc chắn đúng bài không gì sai cả chứ tình huống tấn công em AG có mặt đã phải ra bên sau kiểm được cả là 3 người một người đổi bên kia một người đường giữa 3 người ăn Baron có điều gì là như thế thường sau ra cả như bây giờ thì River bắt được các tuyến lui về khi người ta kéo đứng bây giờ thì đường trên tấn công vào trụ đã có đường giữa phải có trụ rồi thì đó khá lâu khi siêu không lấy tấn công vào nhiều cái quan lính nên là họ không được máu thì đây đã có thể đúng vào hai người cả cứ chạy là khẩu đó cứ thấy còn có thấy là nhảy tự có muốn chạy nhìn kìa lấy đi quá tốt trong tình huống rồi và các thành viên của ba team có từ từ mà ngã luôn VC cố gắng chạy sân khấu tình huống nhận mở ra nhưng mà này do còn ngoan chứ không phải sân khấu dính rồi và chiến thắng dành cho RNG không có là dễ nếu như bạn đấu trước EDG có một chiến thắng không nó chắc chắn là đã kết thúc trận đấu BO5 là dành cho LPL rồi nhưng mà vấn đề quan trọng là EDG khiến cho trận đấu BO5 trở nên hấp dẫn hơn khi từng đến khoảng 5 và chọn đến 2 đại diện được lựa chọn. Cái này khá là khó khăn nha, gì cũng đấu.